Chào các bạn, chủ đề collocation của chúng ta ngày hôm nay, Communication and personality. giao tiếp và tính cách. 1. To hide one's light under a bushel, Giấu tài, giấu nghề, meaning to conceal one's talents and skills. che giấu tài năng của ai đó. Example, please don't hide your light under a bushel. The society needs your valuable expertise. Xin đừng che giấu tài năng của anh. Xã hội rất cần những kiến thức vô giá của anh. 2. To throw a tantrum, Tức giận vô cớ, meaning to become very angry and unreasonable. Example, when you are a grown-up, you don't throw a tantrum. If something offends you, you discuss it. khi đã là một người trưởng thành, bạn sẽ không còn tức giận vô cớ nếu như ai đó làm phiền bạn hay làm bạn khó chịu, mà bạn sẽ thẳng thắn nói về điều đó. 3. To stamp one's mark on something, Để lại dấu ấn cá nhân, meaning to affect or change something in a way that allows people to recognize one's influence. có ảnh hưởng, thay đổi điều gì đó khiến cho người khác phải công nhận sự ảnh hưởng của bạn. Example, she has stamped her own mark on the British film industry. Cô ấy đã để lại dấu ấn cá nhân trong ngành công nghiệp điện ảnh của nước Anh. 4. A clash of personalities, Sự bất đồng về tính cách, meaning a situation in which two people disagree because they have very different personalities. khi hai người bất đồng với nhau do tính cách quá trái ngược. Example, there had been a clash of personalities between the two leaders over the question of defense policy. Sự bất đồng về tính cách của hai nhà lãnh đạo được thể hiện qua cách họ trả lời những câu hỏi về chính sách phòng thủ. 5. To have a superiority complex, Có cảm giác tự tin, suy nghĩ rằng mình vượt trội hơn người khác. meaning to have a feeling that one is superior to others. Có suy nghĩ, cảm xúc rằng mình vượt trội hơn người khác. Example, she has a superiority complex, imagining that she is somehow better at everything than her classmates. Cô ấy có phức cảm tự tôn, ảo tưởng rằng cô ấy tốt hơn về mọi mặt so với các bạn cùng lớp. 6. To hear something through the grapevine, Nghe tin đồn, meaning to hear news from someone who heard that news from someone else, to learn of something informally and unofficially by means of gossip or rumor. nghe tin tức từ một người nào đó mà người đó cũng nghe tin tức từ một người khác. Biết một điều gì đó bằng một cách không chính thức, thông qua lời đồn. Example, never believe the gossip that you hear through the grapevine. Always try to find the truth from an official source. Đừng bao giờ tin vào những lời đồn đại mà bạn nghe được, và hãy luôn tìm kiếm sự thật từ một nguồn đáng tin cậy. 7. To act one's age, Cư xử đúng mực, đúng lứa tuổi, meaning to behave in a way suitable for someone as old as you are. cư xử một cách phù hợp đúng với lứa tuổi của mình. Example, during the most recent years of her career, Madonna has faced criticism for her revealing outfits, her outrageous performances, and her decision to collaborate with her younger contemporaries, with many calling for her to act her age. Eight, codes of conduct, Quy tắc ứng xử, meaning voluntary rules which people accept in a situation. những quy định được mọi người chấp nhận một cách tự nguyện trong một tình huống cụ thể. Example, the code of conduct is voluntary, but it is seen as a sign of best practice. Bộ quy tắc ứng xử này là hoàn toàn tự nguyện, nhưng nó cũng có thể được coi là một tiêu chuẩn tốt nhất để mọi người tuân theo. 9. To assimilate knowledge, Tiếp nhận kiến thức, meaning to absorb and understand knowledge. tiếp thu và hiểu kiến thức. Example,
Some people claim that children assimilate knowledge more easily than adults, citing studies into the way that young children learn. Một số người khẳng định rằng trẻ em tiếp thu kiến thức dễ hơn người lớn, căn cứ vào những nghiên cứu về cách trẻ em học tập. 10. To marshal facts, Đưa ra lập luận, meaning to organize facts in support of an idea. sắp xếp các lý lẽ để ủng hộ cho một quan điểm. Example, his tutor asked him to marshal facts on the history of China in preparation for the exam. Giáo sư của anh ta yêu cầu anh ta đưa ra quan điểm lập luận về lịch sử của Trung Quốc để chuẩn bị cho kỳ thi sắp tới. 11. To be a team player, Người giỏi làm việc nhóm, meaning a person who willingly cooperates with others. một người luôn sẵn sàng hợp tác với người khác. Example, employees who are good team players are more likely to be selected for promotion. Những nhân viên có khả năng làm việc nhóm tốt hơn sẽ có nhiều cơ hội để được thăng tiến. 12. The downfall of communication, Suy giảm giao tiếp, meaning the decline of communication. việc giao tiếp bị cắt giảm ít đi nhiều so với trước đây. Example, texting and social media are causing the downfall of society's interpersonal communication. Tin nhắn vào các phương tiện truyền thông đang làm suy giảm sự giao tiếp giữa người với người trong xã hội này. 13. A breakdown in communications, Sự ngưng trệ trong giao tiếp, thất bại, gián đoạn, meaning a misunderstanding which results from people failing to discuss and resolve something. một sự hiểu lầm khiến cho mọi người thất bại trong việc thảo luận hay giải quyết một vấn đề nào đó. Example, the dispute between the workers and the employer was the result of a breakdown in communications over wages. Sự mâu thuẫn giữa công nhân và người chủ là do sự thất bại trong việc thỏa thuận về mức lương. 14. To live in harmony with one another, Sống hòa hợp với người khác, meaning to live with others in a way which avoids conflict or disagreement. sống chung với người khác một cách hòa thuận, tránh gây ra mâu thuẫn hay các bất đồng quan điểm. Example, the students who share the house are all good friends and they are able to live in harmony with one another. Những sinh viên sống trong ngôi nhà này là những người bạn thân và họ có thể sống hòa hợp với nhau. 15. To keep abreast of something, Cập nhật tin tức, meaning to have the most recent information about something. cập nhật những tin tức gần nhất về một vấn đề gì đó. Example, this new service helps doctors keep abreast of the newest drugs available. Dịch vụ mới cho phép các bác sĩ cập nhật tin tức về những loại thuốc mới nhất. 16. To accelerate the flow of information, Tăng tốc độ lan truyền thông tin, meaning to spread information with a higher speed to create faster response times and more accurate interactions. lan truyền thông tin với tốc độ cao hơn để tăng tốc độ phản hồi và tương tác chính xác hơn. Example, the new software, WildTech, is intended to help accelerate the flow of information among scientists and forest and wildlife managers. Phần mềm mới mang tên WildTech giúp tăng tốc độ lan truyền thông tin giữa những nhà khoa học với người quản lý rừng và các khu bảo tồn hoang dã. 17. Behind the times, Lỗi thời, meaning refers to a person who is old-fashioned and has not adapted certain modern customs, beliefs, or behaviors. người cổ hủ, lỗi thời, không bắt kịp với những thói quen cách ứng xử mới. Example, he was angry when they said that his accounting methods were behind the times because he did not use computer software. Anh ta rất tức giận khi họ nói rằng những phương thức kế toán của anh là lỗi thời vì anh ta không sử dụng các phần mềm máy tính. 18. Set in his or her ways, Bảo thủ, meaning a person who is set in his or her ways is stubborn and committed to their current way of doing things. They aren't open to changing, even if the change would be an improvement. người bảo thủ nghĩa là những người cứng đầu, nhất định chỉ làm theo cách của mình. Họ không muốn thay đổi, cho dù sự thay đổi đấy là theo chiều hướng tốt. Example,
As people get older, they often become set in their ways and are reluctant to try anything new. Khi người ta già đi, người ta thường trở nên bảo thủ và rất ngại thay đổi. 19. A social butterfly, Người giao thiệp rộng, meaning refers to an extroverted person who loves to socialize. chỉ những người hướng ngoại, thích giao thiệp đối với người khác. Example, a social butterfly is a person who is socially dynamic, networking, charismatic, and personally gregarious. Một người giao thiệp rộng là một người năng động, lôi cuốn và thích giao du. 20. A stickler for something, Người câu nệ, khắt khe về cái gì. meaning someone who is a stickler for something is a person who strongly insists on that quality or behavior and wants or expects other people to maintain the same standard. Người lúc nào cũng chỉ đòi hỏi về chất lượng hay cách ứng xử, mong muốn người khác cũng phải tuân theo những tiêu chuẩn đó. Example, the author described himself as a stickler for details who loves things done right the first time. Tác giả đó tự mô tả bản thân mình là một người câu nệ chi tiết, người muốn mọi thứ phải được hoàn thành ngay từ lần đầu tiên. 21. To be user-friendly, Thân thiện đối với người dùng, meaning to be easy to use without a need for advanced skills. dễ sử dụng, không đòi hỏi kỹ thuật cao. Example, one feature of modern communications technology is that, in general, it is user-friendly. Một trong những đặc điểm chung của các công nghệ cao giao tiếp hiện đại là chúng khá thân thiện đối với người dùng. 22. Social networking sites, Mạng xã hội, meaning a website on which you communicate with people who share your interests. một trang web nơi mà bạn giao lưu đối với những người mà có thể chia sẻ những vấn đề mà bạn quan tâm. Example, young people today waste too much time on social networking sites, such as Facebook or Twitter. Người trẻ hiện nay thường lãng phí quá nhiều thời gian vào các trang mạng xã hội, ví dụ như Facebook hay Twitter. 23. To break off a relationship or to break off negotiations, Cắt đứt đàm phán, meaning to end something suddenly. chấm dứt một cái gì đó một cách đột ngột. Example, the US and China broke off negotiations earlier today on the new trade agreement. Mỹ và Trung Quốc đột ngột cắt đứt đàm phán ngày hôm nay về hiệp định thương mại mới. 24. To reach a stalemate or to reach deadlock, Đình trệ bế tắc, meaning a disagreement in which neither side is able to find a solution. những bất đồng mà không bên nào tìm được cách giải quyết. Example, the talks between the superpowers broke up when both sides reached deadlock over important issues. Cuộc nói chuyện giữa các bên đã thất bại khi cả hai đều bế tắc đối với những vấn đề quan trọng. 25. To have social skills, Có kỹ năng xã hội tốt, meaning to have the personal skills required for successfully communications and interaction. có những kỹ năng cá nhân cần thiết để giao tiếp và tương tác thành công. Example, in all jobs which involve dealing with the public, it is important to have good social skills. Mọi công việc mà liên quan đến việc quan hệ quần chúng đều yêu cầu kỹ năng xã hội tốt. 26. To have a laid-back attitude, Thư giãn, thả lỏng, thong thả, meaning relaxed, not worrying about anything. thư giãn, không lo lắng với điều gì. Example, our teacher had a laid-back attitude in the classroom, but she was always well prepared and committed to her students. Cô giáo của chúng tôi có vẻ rất thong thả trong lớp, nhưng cô lúc nào cũng chuẩn bị kỹ bài và hết mình đối với học sinh. 27. To be a workaholic or a shopaholic, Nghiện công việc, mua sắm, meaning a person who spends too much time working, too much time shopping. một người mà dành quá nhiều thời gian trong công việc hay là mua sắm. Example, although I take my studies seriously, I would not describe myself as a workaholic because I have other interests too. Dù tôi học rất chăm chỉ nhưng tôi không nghĩ mình là một người nghiện công việc, vì ngoài ra tôi còn có những thú vui riêng. 28. To see the big picture, Nhìn nhận một cách toàn diện, meaning to understand all the important aspects of a situation. hiểu được tất cả các phương diện của một vấn đề.
Example, students sometimes get confused with so many details to remember, but our history teacher is able to make us see the big picture. Sinh viên đôi khi gặp khó khăn khi có quá nhiều chi tiết cần phải nhớ, nhưng cô giáo lịch sử của chúng tôi luôn giúp chúng tôi khái quát được vấn đề. 29. To be generous or helpful to a fault. Nhiệt tình giúp đỡ. Meaning, to be very generous or helpful to others, even when it can cause problems for oneself. Rất phóng khoáng, thoải mái giúp đỡ người khác, dù có thể gây rắc rối cho bản thân mình. Example, my parents are generous to a fault and they have helped me a lot with my education. Cha mẹ tôi luôn quên mình giúp đỡ tôi, và họ đã giúp tôi rất nhiều trong việc học. 30. To make small talk or exchange pleasantries. Nói chuyện xã giao. Meaning, to talk in a polite way about unimportant matters, such as the weather. Nói chuyện một cách lịch sự về những vấn đề không quan trọng, ví dụ như thời tiết. Example, I enjoy a serious discussion and I don't like to make small talk or exchange pleasantries with others simply in order to be polite. Tôi thích những cuộc nói chuyện nghiêm túc, chứ không thích cách nói chuyện xã giao đối với người khác chỉ vì cái phép lịch sự. Ok, bài học của chúng ta kết thúc ở đây. Rất mong rằng bạn có thể tận dụng tốt những từ vựng này. Hẹn gặp lại ở một video khác. See you again.